Xin chào các bạn đến với công ty thành công Việt Nam. Sau đây chúng tôi sẽ hướng dẫn các bạn lắp chiếc còi hú LK JDL400. Đây là chiếc còi có công suất là 2,2 kW, bán kính âm hiệu quả của nó là 2 km. Và bên cạnh đó là một chiếc tủ điều khiển của chiếc còi. Chúng ta sẽ kết nối chiếc còi tủ điều khiển với chiếc còi rất đơn giản. Thứ nhất là ta sẽ đấu nguồn 220V kết nối vào tủ, và một chân ra của tủ ta đấu với chiếc còi. Các chức năng trên còi chúng ta đã biết, và bây giờ chúng ta sẽ test thử. Như vậy là tôi đã khởi động xong. Tủ điều khiển, và sau đây tôi sẽ nháy thử. Tôi sẽ thử tiếng còi cho các bạn xem. Do độ ồn quá lớn nên tôi chỉ test thử tiếng còi nháy thử thôi. Nếu mà đạt được công suất của nó thì khu dân cư này sẽ kêu rất là to và không chịu được. Vậy tôi sẽ hẹn với các bạn trong các clip tiếp theo. Xin chào các bạn.